Mời các bạn xem hôm nay gọi lao động đá bằng tay nhé. Đấy. Hôm nay máy xúc khi nào hết là phải đào tay xúc cát đá này các bạn. Mình xích không đồng khối. Bao nhiêu còn được? Nửa khối thôi mà. Rồi mà rất là trai tân. Đấy, lao động chăm chỉ này mà không lấy vợ. Kia thanh niên kia cũng thế. 30 20 28 à? Nó 28 à? 27. Nó là 28 rồi. Cũng chưa có vợ. Còn kia là anh này là gọi là 45 rồi nhưng mà cũng chưa vợ. Được nửa khối, sắp đầy rồi đấy, sắp nửa khối rồi đây. Ngược mặt. Cái kia đi nó xuống. Này sang cát thì nhanh không nhưng mà đấy, từ gì phải đi mua tự dưng thì xuống nó cười cho. Đang được chưa? Nửa khối chưa? Bên nó phải cái búa đập nó vào. Lại vênh ra. Sao lại vênh ra ngoài được thế nhỉ? Đây lùi về cái này. Mạnh. Tất cả là quá ngon. Đéo có xẻ. Cát này thì xúc nó nhàn thôi. Đúng rồi, từ mai mốt mẹ xúc được hết. Ở trong kia ta toàn xúc bằng tay hết. Đấy, bác hôm nay anh ấy lao động, anh ấy xúc cát đây này. Có một khối cát cả đá. Mỗi ngày mà xúc khoảng 5 khối thì anh bác nhỉ? 5 khối bình thường.
công đồng một khối nhá, mệt quá. Chỉ một khối thôi. Tiếp tục hành trình qua khối khác. Trên chiếc xe công nông một khối rửa đá rửa cát. Đang thể hiện trên chiếc xe thực chất luôn đấy. Ghé lên miệng nó kêu nhờ. Máy nó nổ rất là nhẹ, tặc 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 kéo người như không. Vào cái ngõ này nhá, xem có đổ ben được không. Thụt trước là 2 thụt luôn đây, 2 thụt luôn, 2 thụt khỏe bằng con công nông 3 khối, 2 khối 3 khối. Đây đơn giản. Đôi thụt trước là những thụt rất con. Thụt trước con này khỏe, lúc sau nó mới yếu. Đáng rồi, yếu. Đổ em. Còn xem hoặc xem tiếp công nông chỉnh tiến lên để đổ sát đá vậy. Nữa đi, nữa đi. Bắt tất cả. Rồi. Hôm qua chở gạch mấy lại cát đá cho nhà bác ấy, bác đã đổ cái móng ra, đổ cái đáy bể rồi đây. Các bạn xem cái đáy bể này. Hạ đi. Đây là thợ đang làm việc này. Video tới đây hết các bạn nhé. Các bạn nhớ like và đăng ký kênh của mình. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều.